Triệu Lệ Dĩnh bật khóc khi nghe Phùng Thiệu Phong nói về mình trên sóng truyền hình sau bao năm chia tay. Họ vô tình gặp lại nhau trong một buổi lễ trao giải. Đêm hôm ấy, cả mạng xã hội như nổ tung khi chương trình truyền hình nổi tiếng Người kể chuyện của năm phát sóng tập có sự góp mặt của Phùng Thiệu Phong. Anh mặc vest đen, dáng vẻ trầm tĩnh, phong độ như mọi khi, nhưng có một điều khác lạ, ánh mắt anh sâu hơn, giọng nói chậm rãi, từng chữ từng câu đều chất chứa một nỗi niềm khó tả. Khi người dẫn chương trình hỏi trong suốt sự nghiệp của anh, người phụ nữ nào đã để lại cho anh nhiều cảm xúc nhất? Khán phòng im lặng, Phùng Thiệu Phong khẽ mỉm cười, ánh mắt anh nhìn xuống một khoảng không xa xăm. Anh đáp, có lẽ người đó đã không còn ở bên tôi nữa, nhưng cô ấy là người khiến tôi hiểu thế nào là trân trọng, thế nào là mất mát. Một giây ngập ngừng, rồi anh nói tiếp, giọng anh khàn đi, cô ấy là Triệu Lệ Dĩnh. Ngay lập tức, cả trường quay lặng như tờ, người dẫn chương trình cũng thoáng bất ngờ, còn khán giả dưới khán đài gần như nín thở. Phùng Thiệu Phong không né tránh, anh kể về những năm tháng họ bên nhau, kể về những buổi quay phim dài đến nửa đêm khi cô vẫn kiên trì luyện thoại, còn anh ngồi bên lặng lẽ pha trà cho cô. Anh nói, Triệu Lệ Dĩnh là người phụ nữ mạnh mẽ nhất tôi từng biết. Cô ấy có thể cười ngay cả khi vừa khóc xong, có thể gượng dậy dù bị cả thế giới quay lưng. Và có lẽ, vì cô ấy quá mạnh mẽ, nên tôi đã nghĩ cô ấy không cần ai che chở. Nhưng thật ra, cô ấy chỉ muốn có một người để tựa vào mà thôi. Phía sau màn hình TV, Triệu Lệ Dĩnh ngồi trong căn hộ yên tĩnh của mình, lặng lẽ xem chương trình đó. Khi nghe đến những lời ấy, đôi mắt cô bắt đầu đỏ lên, nước mắt lăn dài, không kịp ngăn lại. Cô không ngờ sau 10 năm, người đàn ông từng cùng mình đi qua những năm tháng ấm áp ấy vẫn còn nhớ, vẫn còn nói về cô bằng giọng điệu dịu dàng đến thế. Trong một khoảnh khắc, tất cả ký ức ùa về. Buổi chiều mùa xuân ở phim Trường Minh Lan Truyện, khi anh cười nói, nếu có cơ hội, anh muốn cùng em sống như đôi vợ chồng trong phim vậy. Hay cái ôm vội vã sau cánh gà một lễ trao giải, khi anh thì thầm, em mệt không, về nhà thôi. Tất cả này chỉ còn là hoài niệm, nhưng chỉ một câu nói của anh trên truyền hình đã khiến cô như sống lại cả một thời thanh xuân. Đêm đó, Triệu Lệ Dĩnh không thể ngủ, cô mở lại đoạn video nhiều lần, và mỗi lần như vậy, nước mắt lại rơi. Từ sau khi tuyên bố ly hôn, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều lựa chọn im lặng, gần như không nhắc đến nhau trước truyền thông, nhưng những ai từng theo dõi họ đều cảm nhận được, giữa hai người vẫn còn điều gì đó chưa nói hết. Họ không oán hận, không công kích, cũng không cố chứng minh ai đúng ai sai. Mối tình ấy kết thúc trong yên bình, nhưng cũng để lại nỗi tiếc nuối khôn nguôi trong lòng người hâm mộ. Nhiều năm trôi qua, khi nhìn lại, người ta mới nhận ra có lẽ họ chia tay không phải vì hết yêu, mà vì tình yêu của họ đã không thể vượt qua sức nặng của hiện thực. Phùng Thiệu Phong là một người đàn ông sinh ra trong gia đình danh giá, mang trên vai áp lực của danh tiếng và truyền thống. Còn Triệu Lệ Dĩnh, cô gái từng xuất thân bình thường, đi lên từ những vai phụ, phải nỗ lực từng chút một để có được vị trí ngày hôm nay. Khi họ yêu nhau, cả hai đều ngỡ rằng chỉ cần có tình yêu, mọi thứ đều có thể vượt qua. Nhưng đời thực lại khác, sự khác biệt về xuất thân, môi trường, thậm chí là cách nhìn nhận cuộc sống, dần khiến khoảng cách giữa họ ngày càng lớn. Trong những năm tháng hôn nhân, Triệu Lệ Dĩnh vẫn tiếp tục theo đuổi sự nghiệp. Cô miệt mài với những dự án phim, những hợp đồng quảng cáo, những buổi ghi hình kéo dài đến tận khuya. Cô muốn chứng minh rằng, dù là mẹ, là vợ, cô vẫn có thể là Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên được yêu mến nhất Trung Quốc. Còn Phùng Thiệu Phong, anh mong có một mái ấm bình yên, nơi người vợ có thể cùng anh ăn cơm, trò chuyện, chơi đùa với con, nhưng anh lại quên mất rằng, người phụ nữ anh yêu là một ngôi sao, và ánh đèn sân khấu vẫn luôn là nơi cô thuộc về. Tình yêu của họ bắt đầu bằng sự đồng điệu, nhưng kết thúc vì khác biệt trong ước mơ và cách sống. Dẫu vậy, điều đáng quý là dù chia tay, họ vẫn dành cho nhau sự tôn trọng. Khi nhắc đến vợ cũ, Phùng Thiệu Phong từng nói, cô ấy là người phụ nữ mạnh mẽ nhất mà tôi từng gặp. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi được hỏi về chồng cũ, cô chỉ mỉm cười, anh ấy là một người đàn ông tốt. Phía sau những lời ngắn gọn ấy là biết bao cảm xúc lặng thầm, những năm tháng từng chung sống, những buổi sáng cùng đưa con đi học, những lần nắm tay nhau xuất hiện trước công chúng. Giờ đây, tất cả chỉ còn là ký ức, nhưng là những ký ức đẹp. Có người nói rằng, họ chia tay vì không còn tình yêu, nhưng sự thật lại không đơn giản như vậy, bởi nếu không còn yêu, tại sao Phùng Thiệu Phong vẫn dõi theo cô trong từng sự kiện, ánh mắt anh vẫn dịu dàng khi nhìn thấy cô trên màn ảnh. Nếu không còn yêu, vì sao Triệu Lệ Dĩnh vẫn một mình nuôi con, lặng lẽ giữ lại họ Phùng cho đứa trẻ? Có lẽ, tình yêu ấy chưa bao giờ biến mất, nó chỉ được giấu kín, nằm sâu trong trái tim hai người, như ngọn đèn vẫn cháy âm ỉ qua đêm đông. Và đôi khi, tình yêu không nhất thiết phải kết thúc bằng việc ở bên nhau, chỉ cần họ từng hạnh phúc, từng cùng nhau trải qua những năm tháng đẹp nhất, thế là đủ. Nhiều người hâm mộ vẫn mong có một ngày Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể ngồi lại bên nhau, dù chỉ để nói một câu, em ổn chứ, hoặc
anh vẫn khỏe chứ? Nhưng cho dù họ không bao giờ trở lại thì câu chuyện tình ấy vẫn là một trong những chương đẹp nhất của làng giải trí Hoa ngữ, một chuyện tình ngọt ngào, sâu sắc và đượm buồn, bởi lẽ có những người dù đã rời xa, nhưng dấu ấn của họ mãi mãi không phai trong lòng nhau. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, họ đã yêu bằng tất cả những gì mình có, chỉ tiếc rằng yêu không phải lúc nào cũng đủ để đi đến cùng, thời gian khiến mọi thứ đổi thay, nhưng có lẽ ký ức và tình cảm chưa từng phai mờ. Triệu Lệ Dĩnh giờ là một nữ diễn viên gạo cội, từng bước khẳng định vị thế vững chắc. Cô không còn là cô gái nhỏ ngày nào. Phùng Thiệu Phong cũng vậy, anh ít xuất hiện hơn, trầm lặng hơn, dành nhiều thời gian cho con trai và công việc đạo diễn, sản xuất. Đêm lễ trao giải Ngôi sao vàng 2035, cả hai đều được mời với tư cách khách mời danh dự. Không ai ngờ rằng họ sẽ cùng xuất hiện trên cùng một sân khấu sau 10 năm xa cách. Triệu Lệ Dĩnh bước ra từ phía cánh gà trong chiếc váy trắng thanh lịch. Ánh đèn sân khấu chiếu lên gương mặt cô, khiến cả khán phòng như nín lặng. Phùng Thiệu Phong đứng ở hàng ghế đầu, ánh mắt anh dõi theo từng bước chân của cô. Trong khoảnh khắc ấy, thời gian như ngừng trôi, ánh mắt họ chạm nhau, chỉ trong vài giây ngắn ngủi nhưng đủ để trái tim hàng triệu khán giả thắt lại. Người dẫn chương trình mời cô lên trao giải cho nam diễn viên được yêu thích nhất, và khi phong bì được mở ra, cái tên được xướng lên khiến tất cả sững sờ. Phùng Thiệu Phong, tiếng vỗ tay vang dội, cả khán đài bừng lên, còn Triệu Lệ Dĩnh khẽ mỉm cười, nụ cười vừa chúc mừng, vừa đầy xúc động. Phùng Thiệu Phong bước lên sân khấu, anh nhận cúp từ tay cô, cúi đầu cảm ơn. Khi ngẩng lên, ánh mắt hai người chạm nhau lần nữa, sâu thẳm, dịu dàng và chan chứa những điều chưa kịp nói. Người dẫn chương trình vui vẻ nói hai người từng là cặp đôi đẹp nhất màn ảnh, hôm nay lại cùng đứng trên sân khấu. Anh Phùng có muốn nói gì không? Phùng Thiệu Phong cười nhẹ, anh quay sang Triệu Lệ Dĩnh, giọng anh trầm ấm, mang chút run run. Cảm ơn người đã từng cùng tôi đi qua những năm tháng đẹp nhất. Không có cô ấy, tôi sẽ không có ngày hôm nay. Cả khán phòng im phăng phắc. Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi đầu, nước mắt rưng rưng. Cô không nói gì, chỉ đặt tay lên ngực, như muốn giữ lấy trái tim đang run rẩy. Khoảnh khắc ấy, hàng triệu người xem qua sóng truyền hình cũng bật khóc, bởi họ hiểu, có những tình yêu không cần nói, chỉ cần nhìn thôi cũng đủ cảm nhận. Sau buổi lễ, người ta thấy Phùng Thiệu Phong đứng chờ bên hành lang. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước ra, anh chỉ nói một câu, em vẫn ổn chứ? Cô gật đầu, mỉm cười, cảm ơn anh, em ổn, anh cũng vậy nhé. Họ không nói thêm gì nữa, nhưng ánh nhìn ấy, nụ cười ấy, như nối lại một sợi dây đã đứt từ lâu. Không phải để yêu lại, mà là để hiểu rằng tình yêu ấy chưa từng biến mất. Nó chỉ đã hóa thành một phần trong tim, dịu dàng mà vĩnh cửu. Đêm đó, Triệu Lệ Dĩnh trở về nhà, mở cửa phòng con trai. Cậu bé đang ngủ say, gương mặt giống Phùng Thiệu Phong đến lạ. Cô khẽ vuốt tóc con, mỉm cười trong nước mắt. Cô biết, dù cuộc đời có đưa họ đi xa đến đâu, họ vẫn mãi gắn bó bởi một sợi dây vô hình mang tên gia đình. Và có lẽ, trong lòng mỗi người, tình yêu ấy vẫn đang sống trong sự im lặng, trưởng thành và cả niềm biết ơn vì đã từng có nhau. Một tuần sau lễ trao giải, trên mạng xã hội Weibo bỗng dậy sóng. Chương trình Thời gian không trở lại thông báo khách mời đặc biệt Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Ngay lập tức, hàng triệu bình luận xuất hiện chỉ sau vài giờ. Ai cũng tò mò liệu hai người sẽ đối diện nhau thế nào sau cuộc gặp định mệnh ở lễ trao giải. Phòng thu hôm ấy được trang trí nhẹ nhàng, lấy tông màu trắng và xanh lam làm chủ đạo. Không khí vừa ấm áp vừa có chút ngập ngừng. Khi máy quay bắt đầu chạy, Triệu Lệ Dĩnh là người xuất hiện trước. Cô mặc chiếc váy màu ngọc trai, tóc buộc thấp, gương mặt dịu dàng. Một lát sau, cánh cửa mở ra, Phùng Thiệu Phong bước vào. Không ai nói gì trong vài giây đầu tiên, chỉ có ánh mắt họ chạm nhau, như thể thời gian một lần nữa dừng lại. Giống hệt 10 năm trước, khi hai người lần đầu gặp nhau tại phim trường Minh Lan Truyện, chỉ một ánh nhìn đã khiến cả hai khắc ghi mãi mãi. Người dẫn chương trình mỉm cười mở đầu, hai vị từng là cặp đôi được yêu thích nhất trên màn ảnh. Hôm nay, chúng ta không nói về quá khứ đau buồn, mà chỉ nói về cảm xúc khi gặp lại sau 10 năm. Phùng Thiệu Phong nhẹ gật đầu, anh nhìn Triệu Lệ Dĩnh, giọng anh trầm và chậm. Người dẫn chương trình khẽ hỏi, anh có thể chia sẻ một ký ức khiến anh nhớ mãi không? Phùng Thiệu Phong mỉm cười, ánh mắt dịu dàng như xưa. Là ngày chúng tôi quay cảnh cuối cùng của phim Minh Lan Truyện. Hôm đó mưa rất to, Dĩnh phải mặc trang phục cổ trang dày nặng, đứng giữa sân quay. Cô ấy run vì lạnh, nhưng vẫn cười. Tôi đưa áo khoác cho cô ấy, nhưng cô không nhận. Cô nói, em mặc đi, em quen rồi. Anh ngừng một chút, rồi nói nhỏ, lúc đó tôi mới hiểu, người con gái này mạnh mẽ đến nhường nào. Khán phòng lặng đi, Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu, đôi mắt cô rưng rưng. Cô đáp lại bằng giọng run run nhưng vẫn nở nụ cười. Còn tôi nhớ, anh từng nói một câu, nếu có một ngày em mệt, hãy quay lại, anh vẫn sẽ ở đây. Tôi từng nghĩ đó chỉ là lời nói cho vui trong phim,
không ngờ hôm nay lại thật đến thế. Cả trường quay vỗ tay, một không khí ấm áp lan tỏa, như thể khán giả đang chứng kiến hai linh hồn tìm thấy nhau lần nữa, không còn là người yêu, mà là tri kỷ. Người dẫn chương trình tiếp tục nhiều năm trước, tin tức ly hôn của hai người khiến công chúng rất bất ngờ. Nếu bây giờ được nói lại, hai người có điều gì muốn gửi đến nhau không? Phùng Thiệu Phong im lặng khá lâu, anh hít sâu, rồi nói bằng giọng thật chậm, tôi từng nghĩ, ly hôn là cách giúp cả hai bớt tổn thương. Nhưng khi thật sự xa nhau, tôi mới nhận ra tổn thương nhất lại chính là mình. Anh quay sang nhìn cô, ánh mắt chan chứa nỗi đau và tiếc nuối. Dĩnh à, lúc đó tôi bận rộn, tôi không giỏi thể hiện cảm xúc. Tôi nghĩ chỉ cần mang lại cho em cuộc sống đủ đầy là đủ. Nhưng hóa ra, điều em cần chỉ là một người ở bên, nghe em nói. Tôi đã sai. Không khí lặng xuống, Triệu Lệ Dĩnh không trả lời ngay, cô khẽ cười, nước mắt rơi mà không kịp lau. Anh đừng nói vậy, khi hai người yêu nhau, ai cũng nghĩ mình đang làm đúng. Tôi cũng từng sai, tôi chọn im lặng thay vì nói ra những điều mình nghĩ. Nếu lúc đó chúng ta chịu ngồi lại, có lẽ mọi thứ đã khác. Câu nói của cô khiến ai cũng xúc động. Người dẫn chương trình nghẹn giọng. Thời gian trôi qua, liệu hai người còn hối tiếc điều gì không? Triệu Lệ Dĩnh nhìn xuống, giọng nhẹ như gió. Hối tiếc thì có, nhưng tôi chọn giữ lại điều đẹp nhất. Vì dù sao, anh ấy từng là người tôi yêu, và là cha của con trai tôi. Để kết thúc chương trình, ekip chuẩn bị một bất ngờ. Họ bật đoạn nhạc Anh Sẽ Đến Mùa Xuân và Chờ Đợi, giọng nói dịu dàng của em mà Phùng Thiệu Phong từng hát tặng cô trong một lễ trao giải năm xưa. Âm nhạc vang lên, cả khán phòng chìm trong cảm xúc. Triệu Lệ Dĩnh quay sang nhìn anh, đôi mắt long lanh. Anh vẫn còn nhớ lời bài hát đó sao? Anh mỉm cười, khẽ gật. Anh nhớ, vì đó là bài hát đầu tiên anh viết tặng em. Rồi anh cất giọng hát, nhẹ nhàng, chậm rãi, mang một nỗi buồn ấm áp. Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ hòa theo, giọng hát của họ hòa quyện như những dòng ký ức đan xen, tan vào nhau giữa ánh đèn sân khấu. Khi bài hát kết thúc, khán phòng đứng dậy vỗ tay, còn cô, nước mắt đã ướt mi. Anh đưa tay lấy chiếc khăn giấy, khẽ lau giọt lệ trên má cô, một cách tự nhiên như thể 10 năm chưa từng trôi qua. Khoảnh khắc ấy, cả trường quay như nghẹn lại. Sau buổi ghi hình, họ ra về cùng hướng, không có phóng viên, không có máy quay. Phùng Thiệu Phong lặng lẽ mở cửa xe cho cô, rồi nói nhỏ, cảm ơn em vì đã đến. Triệu Lệ Dĩnh khẽ cười, cảm ơn anh vì vẫn hát bài hát năm đó. Họ nhìn nhau thật lâu, không ai nói thêm điều gì, nhưng trong ánh mắt họ có cả một trời ký ức, tình yêu và sự bình yên, như thể cuối cùng hai con người ấy đã tha thứ cho tất cả. Trên đường về, Triệu Lệ Dĩnh mở radio, người phát thanh viên đọc dòng tin mới, khán giả bình chọn khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp lại là hình ảnh cảm động nhất năm. Cô mỉm cười, ánh mắt ánh lên sự nhẹ nhõm. Cô biết họ sẽ không trở lại như xưa, nhưng ít nhất họ đã gặp lại, đã nói hết những điều chưa kịp nói, và trong lòng mỗi người, hình bóng kia mãi là một phần không thể thay thế.